家好，又是我Mỹ Giang啊. Xin chào tất cả mọi người, lại là mình Mỹ Giang đây. Và như mọi người cũng đã biết rồi đó, thì hiện tại mình đang là sinh viên trao đổi tại trường đại học Hallym Hàn Quốc. Và hôm nay á, thì mình sẽ có một cái tập đặc biệt, đó là sẽ đưa mọi người đi xem là trường mình nó như thế nào. Và ở đây là mình đang đứng trước cổng trường nha mọi người. Mọi người có thể thấy đây là cái tên logo của trường mình nha, là Hallym Đại Học. Và trường của mình á, thì mình cảm thấy rất là bự hơn rất là nhiều so với trường của mình ở Việt Nam luôn, nên là mình có rất là nhiều nơi muốn cho mọi người xem thử. Thì bây giờ mọi người cùng đi theo mình nha. Let's go. Ok, thì địa điểm đầu tiên mình muốn show cho mọi người đó là ngân hàng Uribank ở trường mình. Thì trường mình á, ngay đầu cổng trường nó sẽ có một cái ngân hàng để có sinh viên mà cần làm một cái giao dịch đó thì sẽ đến đây ha. Thì mình theo đánh giá của mình đó, thì mình đã đến đây khoảng 2-3 lần rồi. Một lần là để lập tài khoản ngân hàng này, lần thứ hai là để đóng bảo hiểm. Thì mình cảm thấy là nhân viên ở đây tiếng Anh rất là tốt, hầu hết là như vậy nha, nên là họ rất là gọi là supportive với lại sinh viên nước ngoài. Và bên cạnh đó là bác bảo vệ ở đây cực kỳ dễ thương luôn. Bác đó không có biết nói tiếng Anh đâu, nhưng mà mỗi lần mà mình đến đó giúp đỡ rất là nhiệt tình luôn. Đây mọi người nhìn nha, đây là Uribank. Hello, và rồi mình vừa mới đi vào bên trong ngân hàng để đóng bảo hiểm xong. Thì mình nghĩ là trong ngân hàng không có được quay phim nên là mình không có quay lại cho mọi người xem. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người xem là cái tòa nhà đối diện ngân hàng có gì nha. Đây là nó đây. Và bây giờ mình sẽ đi gần lại nha. Ok, let's go. Rồi ok mọi người ơi, chào mừng mọi người đến với địa điểm thứ hai. Đây là thư viện của trường mình nha. Nó có tên là Ilson Kinom Tosokwon. Thì trước đây cái lúc mình vừa mới đến trường á, mình nhớ là cái tòa nhà này nó không có tên là Tosokwon sẵn đâu. Chữ Tosokwon là trong tiếng Hàn, đó là nghĩa là thư viện, nhưng mà lúc mình mới đến thì nó không có ghi như vậy. Hình như nó ghi là một cái gì đó liên quan đến đài tưởng niệm á. Tại vì cái người mà tên Ilson này là một ông giáo sư mà hình như là có gọi là donate cho trường một cái khoản tiền rất là lớn để xây dựng á, nên là mới gọi là cái tòa nhà để tưởng niệm ổng, nhưng mà thực ra bên trong là thư viện. Thì hình như trong khoảng 1 tháng gần đây mới đổi tên lại thành thư viện là Tosokwon thôi. Hiện tại thì đang đứng ở cái khu gọi là khu hút thuốc của trường. Đây mọi người nhìn nha, có khu hút thuốc riêng ngoài thư viện luôn. Và kế bên, mọi người nhìn qua bên tay này, bên tay trái là có một cái đài phun nước nha. Buổi chiều nó sẽ phun, còn bây giờ thì nó chưa có phun. Rồi bây giờ mọi người sẽ đi cùng với mình lên xem là thư viện nó có gì nha. Let's go. Ok, thì cái lối đi vào nó sẽ có một cái bia đá như vậy trước đã. Thì đã sửa lại thành là Ilson Memorial Library rồi nha. Và mọi người muốn đi lên thư viện á, sẽ đi lên rất là nhiều bậc thang như vậy, rất là dài luôn. Rồi bây giờ đi bộ với mình nha. Vô trong thư viện rồi, mình đi khẩu trang nha mọi người. Vì trong thư viện không được to tiếng nên là mình sẽ phải thu âm cho mọi người nha. Lúc mà vừa mới bước vào thì đây sẽ là tầng 2 và mọi người sẽ nhìn thấy là bức tượng của bác sĩ Ilson. Và trên tường thì cũng sẽ dán lịch sử hình thành nên thư viện này nữa. Và bây giờ thì mọi người hãy cùng theo chân mình đi xem là trong tầng 2 này có gì đặc biệt ha. Theo như mình tìm hiểu được trên trang web của nhà trường thì mình biết được rằng là thư viện này đã giành được rất là nhiều giải thưởng danh giá. Và ở đây có hơn 700.000 đầu sách khác nhau, cộng thêm hơn 50.000 tài liệu không phải là sách, và có sức chứa lên đến hơn 2.000 chỗ ngồi lận đó. Bây giờ mọi người hãy cùng mình tham quan xem là khu vực học tập của tầng 2 nó sẽ như thế nào nha. Ở tầng 2 là một không gian mở rất là lớn với ánh sáng tràn ngập luôn, và mọi người hãy nhìn ra bên ngoài là có cảnh núi nè. Ngoài cái cầu thang ngay từ cửa chính bước vào thì trong tầng 2 cũng có một cái cầu thang ngay từ khu học tập để đi lên tầng 3 nữa. Mọi người đi theo mình nha. Mọi người nhìn thử cái view mà từ tầng 3 nhìn xuống khu học tập ở tầng 2 nè. Trời ơi, nó đẹp kinh khủng luôn. Ở thư viện thì điều đương nhiên là không thể nào thiếu sách được rồi, nên là tầng nào thì cũng được phủ với tràn ngập sách cả. Bây giờ thì mình sẽ đi dọc một vòng cái khu sách ở tầng 3 cho mọi người xem thử nha. Đây lại là một khu học tập khác ở tầng 3 này mọi người. Đây là view từ tầng 3 nhìn xuống cái cầu thang chính. Mọi người nhìn thấy cái bức tượng nãy ở tầng 2 không nè? Đây là những giá sách ở bên phía còn lại của tầng 3 nha mọi người. Bây giờ mọi người hãy cùng theo chân mình lên tầng 4 nè. Đây là cái tầng mà mình thích nhất luôn. Ở giữa tầng 3 và tầng 4 thì sẽ có một cái tầng lửng như vậy, và thường là mình thấy là hay chứa những cái tài liệu liên quan đến y học nha. Và chào mừng mọi người đến với tầng 4. Đây là cái tầng mà mình cảm thấy là sinh viên yêu thích nhất và rất là hay lên đây học luôn. À, cho mọi người coi có tiếng Việt ở đây nè. Dễ thương ghê á. Cùng mình đi tham quan tầng 4 nha. Let's go.
Không gian ở tầng 4 thì cũng khá là mở đó mọi người, nhưng mà mình thấy là người ta sẽ dùng chủ yếu là dùng đèn vàng nhiều hơn là dùng ánh sáng tự nhiên được như tầng 2. Nếu mà những ai vẫn muốn học với ánh sáng tự nhiên á, thì vẫn có thể ra những cái dãy bàn bên ngoài này ngồi nè mọi người. Để mình quay kỹ hơn khu vực bên trong cho mọi người xem nha. Show cho mọi người xem, đây là cái góc học tập mà mình thích ngồi nhất luôn. Vì ngồi ở đây ấy, thì mình có thể nhìn ra cái cảnh khu rừng bên ngoài ấy, mọi người, và khá là yên tĩnh. Bây giờ thì mọi người cùng mình đi lên tầng 5 xem thử xem có gì nha. Ở bên ngoài tầng 4 thì cũng có trưng bày khá là nhiều những cái món hiện vật như vậy á, thấy cũng khá là đẹp. Đây lại là cameraman hôm nay lại đồng hành cùng mình. Ta-da! Và đây là tầng 5. Mình cảm thấy là tầng 5 khá là na ná tầng 3 với khá là nhiều sách, và khu học tập cũng không phải là quá được chăm chút á, nhưng mà mình vẫn sẽ dẫn mọi người đi coi sơ sơ xem sao nha. Sương sương nhiêu đó thôi ha. Còn bây giờ thì mình sẽ xuống lại tầng 4, tại vì phía sau tầng 4 nó sẽ có một cánh cửa phụ để đi ra ngoài á mọi người. Ok mọi người ơi, bây giờ mình đã đi ra khỏi thư viện sau hơn 15 phút im lặng. Rồi bây giờ đây là cái tầng 4 của thư viện. Khi mà mọi người đi ra nó sẽ là một cái con đường như vậy nha, mọi người nhìn thử nha. Rất là đẹp, rất là rộng luôn, và rất là nhiều nắng. Mọi người nhìn nha. Đây là khuôn viên mà phía sau lưng trường mình á. Mọi nhìn đây nè, nó có kiểu như cái chỗ đó nhìn nó giống như kiến trúc châu Âu rồi ha. Xong xung quanh có khu dãy ghế cho sinh viên ngồi nè. Rồi hầu như là mấy tòa nhà này á thì mình không có đến nhiều. Nó đúng hơn là mình chưa bao giờ đến cả. Nó sẽ là tòa nhà học cho những cái sinh viên của ngành khác, chẳng hạn ví dụ như là y học đồ này nè, hoặc là có cái tòa nhà để người ta nghiên cứu á. Nên là mình chưa bao giờ đi đến đây cả. Mình cũng không đi ngang qua đây nhiều, nhưng mà buổi tối khi mà mình học xong ở thư viện mà mình đi ra đây mà mình đi dạo, đi bộ á, thì có một cái cảm giác rất là chill luôn. Rồi mọi người đi tiếp nha. Ok, bây giờ mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái phương tiện mà cực kỳ phổ biến ở các sân trường Hàn Quốc luôn. Đó là cái xe này. Cái xe này thì nó giống như scooter thôi, nó giống như là cái xe trượt á, nhưng mà nó đặc biệt là nó có điện. Và mọi người phải quẹt thẻ thì mới xài được xe này. Thì những ai mà có bằng lái xe mà xe hơi nha mới lái được, nên là mình chưa bao giờ được lái cái xe này hết. Nhưng mà có một ngày nọ, một người bạn mình quen đã cho mình đi lên cái xe thử. Mình không có chạy đâu xa nha mọi người, mình chỉ chạy kiểu tầm 5-10 mét thôi. Thì cái xe này á, đối với mình cảm giác nó khá là nhanh, nó hơi ghê á. Mà đã vậy ở Hàn nó rất là nhiều dốc nữa, mình không biết làm sao mà leo được cái xe này mà kiểu lao xuống dốc á, chắc nó sẽ rất là ghê ha. Nhưng mà nhìn nó rất là thú vị. Lát nữa mà có ai chạy xe này mình sẽ quay mọi người xem nha. Rồi bây giờ mình đi tiếp thôi. Thì mình vừa mới đi hết cái con đường đó rồi, và nó sẽ đến được đây nha mọi người. Đây là cái tòa nhà gọi là Building 4 á, mình chỉ biết là Building 4 thôi chứ không biết là nó gọi là tên của nó là gì. Thì mọi người có thể thấy là cái logo trường Hanlim á, nó được in lên trên cái building này. Tại vì mình nghĩ là cái building này là building thuộc dạng chính diện của trường này. Khi mà mọi người chạy từ cái đường phía dưới đi lên á, sẽ gặp cái building này luôn. Thì bây giờ mình đi vô xem là trong này nó có gì nha. Let's go. Kế bên Building 4 mọi người sẽ có một cái tòa nhà gọi là tòa nhà nghiên cứu. Thường là mình thấy là hầu như là các anh chị thạc sĩ, tiến sĩ mới vào đây học, thì người ta sẽ đi nghiên cứu gì đó. Và đôi lúc là một số tuần nó sẽ có những cái hoạt động mà người ta đến đây để research, hoặc là vào trong đây để dự lễ tốt nghiệp á. Tại mình nhớ là khoảng những cái tuần đầu tiên mình đến đây thì mình có thấy là người ta mặc áo tốt nghiệp xong đi ra khỏi tòa nhà này. Và cái nơi mà đang đứng tại đây mọi người là một cái thảm cỏ phía trước Building 4. Và mình nghe nói là mọi người có thể đến đây xong rồi trải thảm ra để đi picnic được. Và nó rất là rộng luôn. Mọi người thấy không? Đó, trời ơi, cái không gian trường này nó rất là chill. Bây giờ mình vào Building 4 thử nha. Yes. Ok, thì cái Building 4 này khi mà mọi người bước vào mọi người sẽ thấy đập vào mắt đầu tiên đó là cái mô hình trường học Hanlim. Mọi người nhìn nha, mọi người nhìn xem là nó khổng lồ như thế nào nha. Ta-da. Mọi người thấy cái chữ You are here không? Ngay chính giữa là mình mới ngay chính giữa thôi. Nó còn một cái khoảng rất là rộng này. Và thực ra là bản thân mình đã đi gần hơn 3 tháng rồi mình chưa đi hết. Nên là bây giờ hôm nay mình cũng chỉ dẫn cho mọi người đi xem một vài nơi gọi là đáng chú ý nhất mà mình hay đến nhất thôi. Đây là tên của cái tòa nhà, mình chưa nhớ được hết đâu, bấm bừa nha. Đây International Hall lên kia nha. Wow, nhìn hay không? Đây là đông của mình nha mọi người. Ta-da, đây là đông của mình. Hoặc là cái tòa nhà thư viện vừa nãy mình vừa mới đi vào. Đây, thư viện nằm đây. Đó, mọi người thấy xịn sò, quá là xịn luôn. Qua đây nó sẽ có một cái quán cà phê trong tòa nhà, tên là cà phê Blue Pot. Thì mình nhớ trong trường mình nó sẽ có 2 nơi có cà phê này, một là ở cái building 4, hai là một cái building khác mà mình hay đi học á, hình như là building số 13 thì phải.
Giá ở đây á, thì mình chưa uống bao giờ mình không biết, nhưng mà mình có nhìn giá qua thì nó sẽ hơi mắc hơn bên ngoài một tí xíu, nhưng mà cũng không mắc hơn nhiều tại vì cái này là bán cho sinh viên á, nên là nó cũng không quá mắc đâu. Thì building 4 nó chỉ có những cái hai thứ này là mình cảm thấy là gọi là nổi bật nhất thôi á. Bây giờ mình nghĩ là mình sẽ đi ra rồi qua tòa nhà khác nha. Let's go. Thì mình vừa mới đi ra khỏi building 4 rồi mọi người, và kế bên building 4 nó sẽ có một cái building 5. Và building 5 này rất là đặc biệt, có ý nghĩa rất là lớn với mình rất là yêu cái building này. Thì lát nữa mình sẽ nói cho mọi người biết vì sao mình thích đó nha. Nhưng mà phía sau lưng này mọi người thấy là có cái con đường để đi ra ngoài á, kiểu siêu đẹp luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi qua một cái tòa nhà khác trước, xong mình sẽ giới thiệu về cái building này sau nha. Let's go. Hello, và đây là mặt trước của building 5, cái building mà vừa nãy mình nói á. Thì mọi người sẽ nhìn thấy là dưới đây có một cái con đường để đi xuống nữa. Mọi người có thấy cái tòa nhà màu xám xám phía xa xa kia không? Bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đến cái tòa nhà đó trước nha. Đi theo mình nha. Hello mọi người, mình đã đến cái tòa nhà màu xám vừa rồi mình nói rồi đây. Và tên nó là Campus Life Center. Và bọn mình thường hay gọi tắt nó là CLC. Lần đầu mình đến đây mình gọi nó CLC, mình cứ liên tưởng đến chất lượng cao ở Đại học Ngoại thương đó mọi người. Nhưng mà bây giờ Rick cũng gọi quen nó là CLC ha. Thì cái CLC này á, thì nó không phải là một cái tòa nhà dạy học, mà nó có bao gồm rất là nhiều cái văn phòng, hầu như là của câu lạc bộ nè, hoặc là trong dưới tầng á, dưới tầng hầm nó sẽ có phòng tập của câu lạc bộ nữa, và cũng sẽ có chỗ ngồi cho sinh viên gọi là ngồi học hoặc là ngồi chơi giỡn với bạn bè gì đó. Và ngay bên ngoài luôn là mọi người có thể thấy là nó sẽ có một cái tiệm bánh. Và cái tiệm bánh này nha, mình kể cho mọi người nghe một cái sự tích, đó là 3 tháng đầu tiên mình đến đây mình không bao giờ ghé vào đó hết, tại mình nghĩ nó sẽ rất là mắc. Cho đến khoảng 3 ngày trước mình mới ghé vào và mình mới biết được là cái giá cà phê đó nó là giá rẻ nhất so với tất cả những quán cà phê mình từng đến trước giờ. Cả cà phê lẫn bánh luôn, mình rất là sốc. Bây giờ mọi người đi vào xem là nó bánh và nước nó sẽ rẻ như thế nào nha. Mọi người ơi, mình cực kỳ thích cái bánh này luôn, siêu ngon. Let's go, mua thôi. Ok, bây giờ mình đã đi vào bên trong CLC rồi. Mọi người thấy cái khu mà có cái ghế nhiều màu nè. Vô đây. Đó, chỗ này là cái chỗ mà mình nói mọi người là sinh viên sẽ thường ngồi ở đây trước giờ học và sau giờ học. Cái giờ giải lao á, để người ta ngồi nói chuyện, chơi giỡn với bạn gì đó, xong rồi có thể ngồi ở đây học nữa. Nhưng mà cá nhân mình thì mình không ngồi học ở đây được nha mọi người, tại vì nó ngồi rất là khó, rất là vướng víu luôn. Mọi người hãy nhìn qua bên đây một xíu, nó có cái GS25 ở trong CLC nha. Thường thì mình không hay vô trong đây, mình hay vô GS25 ở trong phần ký túc xá hơn. Bây giờ mọi người đi xuống đây với mình. Đi qua đây chứ. Giới thiệu cho mọi người, đây là nhà ăn dành cho sinh viên, Student Cafeteria. Và thường á mình không có hay ghé đây lắm, tại vì mình thích cái đồ ăn bên căng tin của nhân viên hơn là staff cafeteria. Nhưng mà đồ ăn này cũng khá là ngon nha mọi người, đôi lúc cũng sẽ có những cái món rất là ngon. Và ở đây thì nó sẽ không có đông lắm, và thường vẫn sẽ có đủ chỗ cho mình ngồi. Còn bên staff á, nếu mọi người đến vào đúng cái giờ mà tan tầm á, tan học á, thì sẽ rất là đông. Mọi người nhìn cái khu bên này đi. Đó. Và đây là các món ăn của ngày hôm nay nha. Frida, hay. Đây là món ăn của hôm nay, nhìn cũng ngon lắm, nhưng mà thôi mình sẽ save cái này lại, lát nữa mình ăn sau vậy ha. Thường nó sẽ có hai món, một món là sẽ là rất là thuần Hàn luôn, còn một món lại nó sẽ hơi tây một xíu, và cái món thứ ba nó sẽ là mì. Hai mọi người, thì bây giờ mình đã đi xuống dưới tầng 1 của CLC rồi. Mọi người thấy là trên cái cột này á, nó sẽ ghi là tầng nào có những cái gì luôn. Ví dụ như vừa rồi mình ở tầng 2 nó sẽ có Student Cafeteria nè, và đáng ra nó sẽ có một cái như bookstore. Mình nhớ là nó có một cái tiệm cửa hàng bán hàng phẩm á, nhưng mà nó bị dẹp rồi. Nên là bây giờ mình đang ở tầng 1, thì hầu như tầng 1 nó sẽ có post office là cái bên này. Cái khoảng tuần đầu tiên mình đến đây, mình đã từng ghé vào đây để mình gửi đồ, là có một cái bưu điện ha. Rồi dọc trong cái hành lang mà mọi người thấy sau khung nút phía sau đó, nó sẽ là những cái văn phòng kiểu của các câu lạc bộ này nọ các thứ. Đó, đây là cái hành lang này nha. Ta-da. Và bây giờ mọi người đi qua đây đi. Mọi người theo mình qua đây nha. Trong khoảng 1 tháng gần đây á, thì đây là cái tòa nhà mình đến rất là nhiều luôn. Tại vì nó sẽ có một cái khu rộng như nè. Thường thì sinh viên có thể sẽ ngồi ở đây để gọi là ngồi học bài, xong rồi mang lab, mang sách vở đến á. Hoặc là có một cái phòng trong đây nữa, phòng riêng để đi học luôn. Trong đây hình như là mình nhớ là nó có máy chiếu á, nên là người ta cũng sẽ hay đến đây để người ta mở phim coi với nhau. Hoặc là trong cái mùa thi sẽ đến đây ngồi học. Mọi người đi qua đây một xíu. Cái phòng này á
là nó gọi là trung cân tầng, hình như nếu dịch ra nó là khán phòng giữa. Thì trong đây nó sẽ có một cái gọi là cái rạp chiếu nhỏ, thường là sẽ có các câu lạc bộ kịch đến diễn ở trong đây, mọi người hãy đi qua đây và nhìn được. Đó, mà thấy có cái sân khấu nhỏ này rồi nó sẽ có một cái như cái rạp chiếu phim á, thấy cái sân khấu không? Kéo lên. Đó. Còn ngay bên đây luôn. Đó, đây là một cái mọi người thấy có gương đây không? Thì thường mình sẽ hay tập nhảy ở đây nha mọi người. Đó, là mình sẽ hay tập nhảy ở đây. Và trong một tháng hôm nay mình tập nhảy nhiều lắm nên là mình đến đây rất là nhiều luôn, mà mình sợ nơi này luôn. Thôi, đi ra đi. Mệt rồi. Thì từ cái tầng 1 đó đi ra mọi người sẽ làm một cái bậc thang vậy. Mọi người mà đi lên là mọi người sẽ nhìn thấy sân bóng. Mình CLC nó sẽ có thêm tầng 3, tầng 4 với lại tầng B1, B2 nữa, thì nhưng mà mình cảm thấy là nó không có phải là có gì đó mà đặc biệt quá, là mình quay cho mọi người nha. Mình sẽ quay cho mọi người những cái thứ ấn tượng hơn. Ví dụ đi lên trên đây á, mọi người sẽ nhìn thấy sân bóng nè. Ta-da, đỉnh chưa? Mọi người đi vào sân bóng với mình nha. Wow, đỉnh chưa? Thực sự là mình rất là mê cái sân bóng này luôn, tại vì nó rất là bự và gọi là mọi người có thể sống ảo được rất là nhiều khung ảnh. Giống như là mọi người có thể từng xem một cái tập ảnh mà mình sống ảo ở trường là có sân bóng này rồi á. Thì mọi người thấy là bình thường buổi sáng á sẽ có rất là nhiều người đi dọc sân này để gọi là tập thể dục. Và trường của mình á thì mình cảm thấy là hầu như hình như trường Hàn Quốc nào cũng vậy thì phải, là người ta sẽ mở khuôn viên của ta rất là mở luôn, và để cho người ngoài đi vào nữa, người ta sẽ không có kiểm tra gì hết. Nên là thường á vì trường mình nó nằm trên núi mà mọi người, nên là sẽ có rất là nhiều cô chú hay là các bác hay đi leo núi á, thì người ta sẽ đi leo núi xong người ta sẽ đi vòng qua trường để người ta đi ra ngoài về nhà người ta chẳng hạn, hoặc là người ta sẽ đi vào trong trường để đi bộ xung quanh cái sân bóng này luôn. Nên là mọi người thấy là sẽ không có phải là có nhiều người sinh viên hay lim lắm, tại mình thấy mấy bạn trẻ thì có vẻ sẽ không thích đi bộ nhiều đâu, nhưng mà hầu như sẽ là các bác, các cô nào các thứ. Đây có một bác đang đi đến rồi mọi người. Có một con mèo hoang này nè, hay dễ thương quá. Trường mình có nhiều mèo hoang lắm mọi người ơi, và nó rất là dễ thương. Mà mèo hoang nhưng mà béo như quỷ. Mèo hoang ở Hàn Quốc thì sẽ không có gầy đâu nha mọi người, rất là béo. Mọi người ơi, mọi người nhìn đi, mọi người thấy là trường mình nó có quá nhiều bậc thang không? Đúng là cái trường ở núi nó vậy đó, đi bộ rất là nhiều, rất là mệt luôn. Bây giờ thì đang ở sân bóng đó, mình sẽ đi lên và cho mọi người xem là cái tòa nhà mà mình hay đi học á nó sẽ như thế nào nha. Let's go. Leo hoài không hết thật luôn. Mình vừa mới leo hết cái đống bậc đó mà mình mệt quá. Giới thiệu mọi người xíu, mọi người thấy cái loa đây không? Mình thấy cái này khá là lạ ở đây á, là trong xung quanh trường người ta gắn rất là nhiều loa phát thanh á, để kiểu như là gọi là hay thông báo nọ. Bây giờ đang phát nhạc idol mình đó mọi người, đây là bài Trigger the Fever của NCT Dream nha. Thì cái loa mình thấy rất là hay, tại vì ở thành phố Hồ Chí Minh của mình á thì thường nó sẽ đi ngoài đường nó sẽ không có những cái loa như vậy để gọi là phát thanh cho mọi người biết thông báo như thế nào, nhưng mà ở đây xung quanh trường thì bình thường mà tan học sẽ hay nghe thấy. Bây giờ mọi người sẽ đi qua theo cái đường này mình đó, là mình sẽ thấy được hai cái tòa nhà mình hay học ha. Ok, mọi người nhìn qua bên này nha. Đây là cái tòa nhà mà mình hay đi học cái môn gọi là Media and Culture. Hình như là cái tòa nhà này là liên quan đến media, nên là sẽ dạy những cái môn media ở đây. Mọi người đi theo mình nha. Thì như mình đã nói với mọi người nãy đó là cà phê Blue Pot của mình nó sẽ có 2 địa điểm trong trường đúng không? Thì đây là cái cà phê Blue Pot còn lại trong cái tòa nhà số 13 nha. Là cái tòa nhà Media and Culture này nè. Và cái tòa nhà đối diện này á, mình cảm thấy là tòa nhà đối diện này mình cảm thấy nó rất là giống như là cái concept mà trường cấp 3 ở Hàn Quốc luôn. Mọi người thấy cái phía trên á, cảm giác nhìn nó xíu giống một cái đồng hồ ha. Thì tòa nhà tiếp theo này nó sẽ là mình không nhìn được chữ mọi người ơi, đi vô đây, đi qua đi. Mình không biết đây là cái tòa nhà gì hết, nhưng mà mình nhớ, theo mình nhớ không nhầm, nó sẽ là tòa nhà cho những cái bạn mà học về làm phim á. Tại vì mình nhớ là mỗi khi mà mình đi ngang qua tòa nhà này thì người ta sẽ có dán rất là nhiều poster kiểu như là những cái bộ phim rồi đó mà mấy bạn đã sắp ra mắt. Hoặc là hôm qua mình còn thấy á, kiểu như người ta đứng hai bên xong rồi người ta còn bầu cử nhau, không biết là tranh chức gì đó nữa trong cái hoạt động sinh viên, và kiểu như có mặc đồ in ra màu ai và muốn vote cho ai luôn, và mấy bạn đó sẽ kêu gọi. Nhưng mà thường thì mình sẽ không học ở tòa nhà này, mình sẽ học tòa nhà đằng sau luôn, và mình sẽ phải đi xuyên qua đây. Mọi người đi theo mình xem nó xuyên qua như thế nào nha. Mình vừa mới đi xuyên qua tòa nhà xong. Đây là cái tòa nhà mà mình thường sẽ hay học. Biết học môn gì không? Financial Management. Cái tòa nhà này
Và tên nó là College of Global Studies. Không biết tại sao nó là như vậy. Là tòa nhà dành cho Global Studies nhưng mà lại học finance ở đây. Và mình nghĩ là cái tòa nhà thuộc diện là xa nhất của trường mình rồi. Kiểu mỗi lần đi đến đây nó bị mất khoảng từ 5 đến 7 phút từ chiếc xe qua. Mình quên mất hồi nãy rồi chứ cho mọi người xem lên lớp học ở trường này nó sẽ trông như thế nào. Bây giờ mọi người đi xem thử nha. Ok, thì đây là những lớp học của trường Halim nha mọi người. Mọi người đi vào đi. Mình sẽ tìm random phòng học trống cho mọi người xem. Mở được. Hỏi to đấy. Phòng này thì cũng hơi to một xíu so với cái phòng bình thường mà mình học finance rồi. Nhưng mà cái ghế đây á, cái bàn chỗ cái phần này thì nó sẽ hơi khó chịu, là nó dính bàn cái ghế luôn, là mỗi lần mình ngồi nó sẽ theo kiểu khúc rắn, là kiểu mình không có bắt áo lên được. Nhưng mà mình nghĩ là đây là cái tòa nhà mình không thích cái chất lượng cái của bàn với ghế nhất. Có những cái tòa nhà khác thì ghế ngồi rất là thoải mái, nó sẽ là ghế kiểu một người á. Thì có gì nếu mà lát nữa mình đi ngang qua đâu đó mình sẽ cho mọi người coi tiếp nha. Ok, thì trường mình chắc chắn không thể nào thiếu được những cái máy bán hàng tự động như vậy rồi. Thì bây giờ thì mình sẽ mua nước cho mình coi xem nó có khó khăn không nha. Thì đầu tiên là mình phải bỏ tiền vào trước. Đây, nó sẽ có 3 cách trả luôn, tiền mặt hoặc là tiền xu hoặc là thẻ. Thì hôm nay mình sẽ trả bằng tiền mặt nha. Và đây mình 3. Và mình muốn mua cái nước này. Nước này là giống như nước tăng lực đó, nhưng mà ở kiểu Hàn Quốc, nên mình sẽ mua chai này. Ta-da, mình đã có nước tăng lực rồi đây. Hello, và đây tiếp tục là cameraman của mình hôm nay. Hôm nay mình chưa ăn sáng thì nếu quay nội dung mọi người thông cảm nha. Không thông cảm. Cảm ơn. Mọi người có biết là mình vừa mới tốn 1.300 vì nhỏ này nó không bấm máy quay không? Đố mọi người biết mình tốn 1.300 cho cái gì nha. Gì á, ốc chơi kia. Trời đất ơi. Hello, bây giờ mình đã quay trở lại với Building 5 rồi đây. Tại vì mình cảm thấy quá đói bụng, nên là bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đi xem cái tòa nhà mình thích nhất trong trường này nó có gì nha. Lý do vì sao mình thích Building 5 đến vậy đó vì nó là staff cafeteria và đồ ăn rất là ngon. Mọi người cùng xem là đồ ăn trưa hôm nay nó có gì nha. Đây thì như thông thường á, nó sẽ có 2 món. Một cái món đó sẽ là thuần Hàn luôn, một món nó sẽ là hơi kiểu Tây Tây một xíu. Ok, bây giờ mình sẽ mua cho mọi người xem là mua như thế nào nha. Mình sẽ chọn bằng này nè, xong mình chọn credit card, rồi mình bỏ thẻ vô thôi. Nó báo là được rồi đó mọi người. Và nó hỏi là mình có cần bill hay không, mình không cần thì mình bấm no thôi. Và thế là đã có một cái vé đồ ăn chưa ngon lành. Bây giờ mình sẽ xếp hàng lấy đồ ăn nha. Đầu tiên á là sẽ phải lấy muỗng với đũa trước, xong rồi ra cái khay này nè. Đó, xong mình sẽ đi lấy đồ ăn. Mình đã có đồ ăn ở đây. Thì đây là quầy đồ ăn kiểu banchan nha mọi người. Thì thường sẽ có kim chi với lại salad. Hôm nay thì mình lấy kim chi nha, tại mình thích ăn kim chi hơn. Và salad đó thì thường nó sẽ có khoảng 3 loại sốt, 3-4 loại sốt gì đó. Hôm nay là cái loại sốt màu xám. Mình nhớ mọi người nói là sốt màu xám sẽ là cái sốt ngon nhất. Còn sẽ có sốt màu tiêu, xanh lá, màu vàng nữa. Mình đã ngồi xuống đây mọi người. Hôm nay là cơm của mình và của Trang nha. Thì hôm nay thì món ăn sẽ là có cơm với tương đen và một ít sủi cảo. Còn canh có thể là canh nghĩ là canh kim chi, nó mấy cay như vậy. Thì bây giờ mình sẽ cùng ăn nha. Rồi sau đó mình sẽ đưa mọi người đi coi tiếp những cái chỗ khác. Ngon nha. Hello mọi người, mình vừa mới ăn cơm xong, ăn rất là no say luôn. Thì mình sẽ cho mọi người đi nốt tour ngày hôm nay, tour cuối cùng. Thì bọn mình sẽ còn một con dốc nữa để đi xuống. Và xuống dưới đây thì mọi người sẽ nhìn thấy ký túc xá của trường mình. Cái khu này cũng khá là đẹp, tại mọi người thấy một cái bãi cỏ, cái bức tượng này nhìn cũng đẹp ghê. Nhưng mà mình hình như là trong cái khu cỏ này không được đi vào hay sao, nên là mình cũng chưa chụp hình bao giờ. Thì bây giờ đi xem là cái khu ký túc xá như thế nào nha. Let's go. Nhìn cái con dốc này nè mọi người. Mỗi lần lúc nào mình cũng đi lên đây là mình mệt mỏi lắm, mình không muốn đi đâu. Mình ghét nhất là leo dốc ở Hàn Quốc luôn, thực sự. Ám ảnh thiệt á. Cái ngày đầu tiên mà mình kéo vali, mọi người biết không, cái này là một con dốc đầu tiên thôi. Xong rồi đi xuống như thế nữa, một con dốc nữa mà mình kéo 2 cái vali, một cái vali 25 kg, một cái vali 20 kg, một cái túi xách 5 kg. Mình không biết làm sao mình làm được luôn.
Mình đã vừa đi hết con dốc đó rồi, bây giờ mình sẽ tiếp tục có một con dốc thứ hai ở đây. Nhưng mà trước đó mọi người thấy không, cái này là cái quầy gọi là quầy bảo vệ của chúng mình đó. Nó ghi Campus San Juan là kiểu có bảo vệ túc trực, kiểu rất là 24/24 á. Bây giờ xuống đây là có một con dốc nữa nha. Nhìn nè, má ơi, ở Hàn Quốc là không có gì khác ngoài việc leo dốc. Ok, thì mình đang đứng gọi là ngay vị trí đầu tiên của cái ký túc xá đầu tiên. Đây là ký túc xá ngay kế bên này là ký túc xá số 2 nha mọi người, là nó chỉ cho full nam thôi, không có nữ nha. Xong đi xuống một xíu mọi người thấy cái tòa nhà mình chỉ không? Ngay mình chỉ luôn á. Nó là ký túc xá số 3, hay còn có tên là HID, tên thân quen Halim International Dorm, là sẽ có rất là nhiều sinh viên quốc tế ở đó, cũng là cái tòa mà mình ở luôn. Cái tòa ngay kế bên này nó là dorm số 4, là cho full nữ. Cái tòa xa hơn một xíu bên này, xa sau dorm 4 sẽ là dorm 5, rồi sau tuốt xa kia nữa đó là dorm 6. Còn dorm 7 á, thì nó nằm phía sau dorm 5, và nếu mọi người đi xuống cái đường tiếp theo này thì mọi người sẽ đến được dorm 8. Dorm 8 là dorm mới nhất của trường mình nên là nó sẽ đặc biệt nhất, lát nữa mình sẽ cho mọi người xem sau ha. Bây giờ mọi người sẽ đi xem kỹ hơn một xíu cái bên ngoài dorm của mình nó như thế nào. Đây, mình đang có mặt ở đây rồi mọi người, và mọi người thấy không, cái tòa nhà này là tòa nhà số 25. Đó là Student Dormitory 3, đó là dorm số 3, cũng là dorm HID của mình. Có hai bạn mình đi ra ngại quá. Đây thì đây là cái dorm của mình. Nếu mà mình có dịp á, mình còn thời gian thì mình sẽ quay cho mọi người xem kỹ hơn tour dorms, trong đó nó sẽ có gì hả. Còn bây giờ thì mọi người sẽ nhìn bên ngoài như vậy thôi. Đó, thì trong đây nó sẽ có mix nam và nữ. Dorm này thì mix nam nữ luôn, và mix cả những bạn sinh viên quốc tế nữa. Đây là thường mà mọi người đến đây exchange thì mọi người sẽ lựa chọn ở dorm này để có thể kiểu được giao tiếp với nhiều người nước ngoài nhất có thể, để có thể improve tiếng Anh của mình này, hoặc ngay cả tiếng Hàn của mình cho những ai mà học chuyên ngành tiếng Hàn nữa. Chắc là mọi người cũng thắc mắc là dorm 1 ở đâu ha, thì mọi người sẽ đi qua đây một xíu nè. Thì mọi người nhìn thấy cái tòa nhà phía sau này không? Cái tòa nhà một kem á, thì nó là dorm 1 nha. Dorm 1 là cái dorm được xây dựng đầu tiên, nên là nó không dạng gọi là cũ nhất, giá rẻ nhất, và điều kiện có vẻ là không được tốt nhất. Nên là ban đầu mình thấy cũng rẻ thiệt, nhưng mà mình không có chọn, tại vì nghe sau đó mình nghe mọi người review ở trong dorm đó, review mọi người bảo là điều kiện rất là không tốt, tủ lạnh nó bé xíu vậy thôi. Nên là mình rất là mình cảm thấy hơi may mắn là mình chọn dorm này, tại dorm mình là nó có tủ lạnh cao bằng người luôn, nên là chia đi trong một phòng 3 người rất là ok. Bây giờ thì mình sẽ đi tiếp xem là dorm 8 nó sẽ như thế này. Dorm 8 cái dorm đáng được mong đợi nhất. Đây là cái con dốc vừa rồi mình giới thiệu cho mọi người á, là con dốc để đi từ trên xuống dưới đây là qua được cái tòa nhà International Hall với lại dorm 8. Thì bây giờ mọi người mình sẽ dẫn mọi người đi coi International Hall trước nha. Thì dịch ra đó giống như kiểu là sảnh quốc tế hả, nên là thường á là mình hầu hết các lớp học của các sinh viên trao đổi sẽ được diễn ra ở trong cái tòa nhà này, tòa nhà số 14 International Hall. Mình thì đoạn này mình đăng ký 4 môn mà có đúng một môn học ở đây thôi, nên là có vẻ như là không có hợp lý với một cái tư cách là một sinh viên trao đổi lắm. Nhưng mà do cái tòa nhà này là gần nhất so với dorm của mình đó, nên là bình thường mà kiểu mình ngủ dậy trễ thì vẫn chạy kịp. Bây giờ đi vô trong xem nó có gì nha. Ok, thì mình đã vào trong International Hall rồi đây. Mọi người sẽ nhìn thấy cái này đầu tiên, đó là Global Lounge. Đó là kiểu như một cái sảnh cho sinh viên quốc tế á, là mọi người sẽ lại gặp Andrea nữa rồi. Bạn này mình vừa mới gặp trong nhà ăn, xong bây giờ mình gặp tiếp ở đây. Thì mọi người đi vào trong đây, mọi người sẽ nhìn thấy là nó sẽ có rất là nhiều cờ các quốc gia. We met again. Thì mọi người thấy đó là ở đây có rất là nhiều cờ các quốc gia. Đó, mọi người thấy đẹp không? Đấy, đó thì mình vào đây luôn. Thì mình rất ít khi vào đây, nhưng mà mình cho mọi người coi thôi, tại vì thường là sinh viên quốc tế sẽ lựa chọn chỗ này để đi học bài gì đó cái thứ. Thôi đi ra nha, sợ ồn mọi người. Thank you, bye. Bên này thì có cả phòng seminar room nữa. Thường là những cái phòng này á, có thể là mọi người sẽ phải đăng ký thì mới được vào học trước, hoặc là nó sẽ diễn ra những cái lớp tutor của kiểu như sinh viên quốc tế dạy cho sinh viên Hàn Quốc tiếng Anh như thế nào đó. Giờ đi ra ngoài nha. Bên dãy bên này á, thì mọi người sẽ nhìn thấy là nó là một cái dãy văn phòng, hầu như là của các văn phòng về ngôn ngữ như là Institute English Language Education Center nè, Korean Language Education Center, hoặc là maybe có Chinese nữa nhưng mình không có nhớ nó ở đâu. Thì ở đây cũng sẽ có lớp học luôn. Bây giờ mình sẽ cho mọi người xem lớp học trong phòng trong cái tòa nhà nó sẽ như thế nào ha. Thì mình thích cái lớp học ở trong phòng tòa nhà này hơn, coi thử nha. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người coi cái lớp học ở bên tòa nhà nó như thế nào nha. Thì rất là tiếc với mọi người là mình đã nhớ nhầm, đó là cái bàn nó vẫn là cái bàn dính như vậy, nhưng mà được một cái là nó sẽ ngồi tách ra xa hơn, nó đỡ bị dính lại như cái tòa mà mình đi học môn tài chính á. Với lại mình sẽ cho mọi người xem một cái rất là hay của Hàn Quốc.
đó là một cái hệ thống điểm danh. Và mình nghĩ là Việt Nam mình nên áp dụng nó cũng hay. Kiểu người ta sẽ có chỗ phần để quẹt thẻ, để mọi người quẹt, một là quẹt thẻ, hai nếu mà không quên mang thẻ thì sẽ có một cách là mọi người bấm cái này và mọi người sẽ scan cái mã QR code của mọi người vào. Mượn của Trang xíu nha. Đây, mọi người thấy không? Là ví dụ một cái QR code của từng sinh viên thì mọi người còn đưa vô đây kiểu scan qua, kêu tin là được. Không có giá tập lại được chứ. Nói chung là mình thấy cái hệ thống điểm danh này khá là hay. Là mọi người nhìn lên view cái xa xa thì đây là view của sông đá, đẹp không? Thấy là này là hết số bắt luôn, số dắt luôn. Đó, hết nít chấm. Cái này là mình vừa vô tình phát hiện thôi mọi người, một cái phòng khác mà nhìn cũng khá là đẹp nên qua cho mọi người coi. Ở đây thì nó sẽ có bàn bự, rất là bự luôn, và có ghế tách đôi, tách riêng ra. Khá là, mình hơi tiếc không được học phòng này, thấy đẹp ghê á, kiểu rất là mới luôn, và có bảng trắng rồi đủ thứ các thứ, cái kiểu thôi sơ sơ thôi ha. Bây giờ mình sẽ đi qua coi cái phần dorm 8 nó có gì ha. Thì mình vừa mới đi ra khỏi International Hall đó mọi người. Giờ mọi người đi theo mình nha. Đi ra một xíu nữa thôi là sẽ đến dorm 8. Mình quên giới thiệu một xíu, mọi người có thể nhìn thấy là có cái cầu thang này nè. Khi mọi người đi lên đây nó sẽ là CLC, ở mặt sau của CLC. Còn ở đây là cái tầng B2 của CLC. Nó sẽ có một cái phòng gym. Mình dẫn mọi người đi xem coi phòng gym trước nha. Ok, đây là phòng gym của trường mình. Nó hơi khá là nhỏ. Mình theo đánh giá của mấy bạn khác nói thì mình thấy khá là nhỏ, mặc dù mình chưa có trải nghiệm qua, nhưng mà nói chung là nhìn cũng đẹp và mới mẻ đó. Còn cái phòng kế bên này á là phòng mình hay đi tập nhảy với mấy bạn khác. Em muốn vô, không biết vô được. Không biết có legal không, nhưng mà dẫn mọi người vô coi. Đây là phòng tập nhảy bên hay tập. Mọi người nhìn nha, thấy không? Thấy cũng khá là rộng rãi, thoải mái đó. Rồi, thôi đi ra. Illegal quá sợ. Thôi, đi giờ coi dorm 8 nha. Điểm đến cuối cùng của chúng ta. Hello mọi người, và đây sẽ là điểm đến cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay. Tòa nhà số... nó ghi là 30 nhưng thật ra là 31 nha mọi người. Và đây là cái dorm số 8. Mọi người nhìn nha, nó rất là cao luôn. Có nhiêu tầng hả Trang? 15 tầng. Trong khi đó là dorm bình thường mình ở có 5 tầng thôi. Nên là đây là cái dorm mới nhất và được ưu tiên nhất là sẽ có thang máy. Nên là rất là tiện lợi cho việc di chuyển. Thực ra mình thấy 5 tầng là đã cần có thang máy rồi, nhưng mà cái dorm của mình nó không có, nên cái lúc mà mình vác cái đống vali nó lên nó là một cực hình. Thì cái dorm này á không chỉ đơn giản là một cái dorm nha mọi người. Ở trên đó là sẽ ở, nhưng mà phía dưới nè, cái con đường mọi người nhìn đây á, đi xuống dưới nó sẽ có nhà ăn, nhà bếp để cho mọi người nấu ăn, mà không phải chỉ một cái mà có hai cái. Một cái sẽ dành cho sinh viên và một cái dành cho các thạc sĩ và tiến sĩ. Và xuống thêm một tầng nữa là tầng B2 thì sẽ có phòng học riêng cho sinh viên, không phải là sinh viên của năm 8 không, mà những sinh viên khác đến học cũng được. Bây giờ mình sẽ dẫn mọi người vào xem sao nha. Thì mình nhớ là thầy mình bảo là trước đây từng có một cái nhà ăn ở đây, nhưng mà bây giờ người ta không có mở nhà ăn này nữa, nên là nó không có nhà ăn ở đây. Mọi người đi vào trong đây một xíu sẽ đến cái phòng bếp ha. Thì trước khi phòng bếp sẽ thấy GS25. Đây là sự ưu ái, rất là ưu ái của trường dành cho sinh viên dorm 8, đó là sẽ có GS25 riêng ở đây. Và mọi người phải đi xuống mua đồ ăn lúc nào thích cũng được. Nhưng mà có một cái là nó đóng rất là sớm cực luôn. Đây gì, từ thứ hai thứ năm đóng cửa lúc 8 giờ tối, từ thứ sáu đóng cửa lúc 6 giờ tối, và thứ bảy chủ nhật cũng đóng cửa lúc 6 giờ tối. Quá là sớm. Rồi bây giờ coi nhà ăn nha. Thì cái phòng bếp ở dorm 8 nó siêu đẹp luôn, tại vì nó mới xây mà mọi người, nên là nó rất là bự, rất là đẹp. Mình thì không sống ở dorm 8 nên là nhưng mình vẫn qua đây nấu ăn. Hơi illegal một xíu, nhưng mà tại vì mình share tiền dụng cụ nấu ăn với một bạn khác cũng sống trong dorm 8 nên bọn mình sẽ share nhau qua đây nấu ăn. Coi nha, đây là phần nhà ăn của sinh viên nha mọi người. Thì đây, cái bếp nó rất là bự, mọi người nhìn đi. Bếp bự và nhìn rất là thoáng, nó nhìn như kiểu một cái căn hộ nhỏ nhỏ đó. Và ở đây là cái khu mà mọi người sẽ có thể ngồi ăn được, hoặc là cũng có một số bạn sẽ mang bài tập qua đi học nữa, tại vì nhìn nó rất là chill. Mọi người mà nhìn qua đây á, mọi người sẽ nhìn thấy được cái khuôn viên của cái căn hộ đối diện. Ngồi học ở đây cũng khá là chill. Còn bên đây sẽ là bếp của thạc sĩ nha. Bếp thạc sĩ á, thì sẽ được ưu ái hơn rất là nhiều, là nó sẽ rất là rộng và có rất là rộng, rất là bự, và có rất là nhiều dụng cụ khác nhau. Đó như là ngoài lò vi sóng với bếp ra còn có cả kiểu nồi cơm điện á mọi người. Có thể là sẽ có người mang từ nhà đến, có người là sẽ mang đến xong rồi để ở đây luôn, nên là bếp này có rất là nhiều thứ. Và đôi khi mấy anh chị thạc sĩ cũng hay mang trang trí tiệc ở đây nữa, hay không, nó chỉ ghi là for SB Scholars only thôi nè.
Nên là lâu lâu mà vô đây ngồi ăn nó hơi illegal nha, nhưng mà không ai kiểm tra hết. Ok, thì bây giờ mình sẽ xuống tầng B2. Cái này là B1 rồi, mình xuống B2 xem nó sẽ có gì nha. Trường mình thì nó sẽ được trang bị rất là nhiều cây ATM như vậy ở rất là nhiều nơi, nên là mọi người sẽ không bao giờ lo đến việc mà kiểu không rút tiền ở đâu được, hoặc là không có đủ tiền để trả cho cái gì đó. Thì đây là một cái cây ATM ở trong 8 nha. Giờ là đi xuống dưới đường này sẽ là xuống dưới tầng B2. Xuống dưới tầng hầm thì đây là cái khu đầu tiên mọi người nhìn thấy được, là cái khu kiểu relax and chillin đồ đó. Đó, ngồi nói chuyện, chơi bời, nói chuyện đùa giỡn với bạn bè. Còn đây là mình sẽ dẫn mọi người, ở dưới đây thì cũng có những cái phòng học luôn. Mình không biết là dành cho đi học bình thường hay là do sinh viên kiểu do sinh viên trước. Và nếu mà mọi người đi qua đây á thì nó sẽ là khu tự học của sinh viên và rất là đẹp luôn. Và thường là mùa thi người ta sẽ đến rất là nhiều, rất là đông, rất đẹp nha. Nó có những cái buồng học riêng như vậy nè, những cái khu học chung như vậy. Nhìn nha, đi không? Đó. Mà cốc trong đây nó hơi nóng một xíu, nãy nó hơi nóng. Chắc đi ra không có gì đặc biệt lắm. Bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đi xem nốt, xem là khu trên này của Dom 8, cái ngoài cổng chính á, nó sẽ có gì nha. Ok mọi người ơi, lại đây nè. Mọi người có thể thấy được là đây sẽ có những cái bàn ghế để ngồi học hoặc là ngồi ăn uống. Mình á thì mình đã từng đến đây ngồi học vài lần và ngồi rất là chill. Cái thời mà khoảng mùa thu á, nó mát mát á, ngồi rất là đã luôn. Mà bây giờ không dám ngồi, nó quá lạnh. Ở đây một xíu nó sẽ có những cái bức tượng rất là đẹp. Và nếu mà mọi người ngồi tuốt ra ngoài kia sẽ thấy được cái cảnh núi rất đẹp luôn. Ok mọi người ơi, thì Dom 8 đã là địa điểm cuối cùng của cái tour đi Hanlim ngày hôm nay rồi. Và thực ra là mình chỉ dẫn được mọi người khoảng tầm hơn một nửa phần trường một xíu thôi. Tại vì cũng còn có nhiều nơi mình cũng chưa đi ngang qua nữa vì trường này quá bự á. Nhưng mà đó là những cái nơi mình cảm thấy là ấn tượng nhất mà mình muốn chia sẻ cho mọi người xem là trường này tuyệt vời như thế nào. Và thật sự ra là cái chương trình exchange của Hanlim này á cũng rất là tuyệt vời luôn. Nên nếu mọi người mà có cơ hội để đi exchange ở Hàn Quốc, đặc biệt là ở Hanlim, thì hãy cứ mạnh dạn mà chọn trường này nha. Và mọi người thấy là bây giờ mình đang đứng ở cái background là ở ngoài Dom 8 á, và nhìn rất là đẹp. Phía xa xa sẽ là núi. Cô không biết nói gì để diễn tả về cái sự yêu thích của mình dành cho Hanlim nữa, về cảnh đẹp lẫn con người và thức ăn nói chung là rất là vui. Cảm ơn mọi người đã xem video này nha, và hãy đừng quên hãy like, share và subscribe kênh YouTube của mình nha. Bye bye.